tranh thủ là cái lo chút đợt này bởi cái dồn mà còn cái dồn ngồi bị bay bật lại phải tự D'abord donner au gros et après peut-être tu peux donner au petit. Oui, alors d'accord, ok, bah voilà. Ils ont tout pris en même temps. Attends qu'ils aient fini, ils viendront la chercher. Regarde, elle va là. Voilà.
Chelsea ạ. Nó coi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.